Đây, chào bạn, hôm nay mình có nhận xe vừa mình mới sửa kính bên phụ xong ha. Hiện tại là motor đang bị vô nước ha. Mình mới vệ sinh khắc phục xong này. Giờ kính lên xuống ok nhá. Đó, vô mở bảo dưỡng các kiểu. Đó. Đây. Đó, xe Ford Ranger máy 7.2 số động 2014 nha. Đây. Nó bị hư cái ruột này là nó bị kẹt bạc nè. Đó, với lại mình vệ sinh hai bạc nó bị vô nước. Nó xét không quay được luôn nha. Anh mới. Đó, kiểm tra điện đóm là đầy đủ hết nhá. Bên kia lên xuống bình thường nè. Đó, thì nếu mà ai mà gặp cái ban trường hợp này á thì trước tiên là phải đo điện, coi ở công tắc kính có điện hay không. Rồi sau đó mình thử điện bên cửa bên tài có bấm có qua bên này là down với lại là xuống với lại lên có được hay không. Nếu mà đường điện mà ok không có vấn đề gì là chắc chắn là bị motor, nên bạn tháo motor là kiểm tra nha. Thường nó hay sẽ bị vô nước cái ron, do những cái ron kính này nước nó lâu ngày á, nó bị mình để quên kiến cửa nước vào đây nè, nên nước nó lòn vào trong này nó motor, nên motor rất là dễ hư. Thì tháo ra vệ sinh lại bảo dưỡng lại thôi, rồi bô mỡ compa motor thôi được rồi. Còn nếu mà cảm không được nữa thì tốt nhất là nên kiếm cái motor bãi rồi là thay vào là chạy là ok liền. Rồi, cảm ơn các bạn nhé, chúc các bạn một ngày vui vẻ.